Thưa các bạn, từ chìa khóa mà tôi muốn chia sẻ ngày hôm nay đơn giản lắm. Và tôi sẽ nói một cách ngắn nhất, dễ hiểu nhất. Hy vọng là trong 5 phút là xong. Tôi sẽ nói về từ tiềm năng. Tiềm năng hiểu một cách đơn giản đó là những năng lực tiềm ẩn của mỗi người chúng ta. Dễ hiểu thôi à? Bởi vì trong mỗi chúng ta đó thì luôn luôn có những cái nguồn năng lượng nào đó mà chúng ta chưa hiểu hết. Hơn 30 năm trước, hơn 20 năm trước, không bao giờ tôi nghĩ có ngày tôi dám đối diện với 300 con người, 300 người trẻ để mà cầm một cái micro nói như thế này. Bởi vì thời đó tôi là một cậu bé tự kỷ và tôi rất sợ đứng trước đám đông. Tôi không nghĩ rằng mình có một cái tiềm năng là nói trước đám đông. Tôi không nghĩ rằng có ngày mình trở thành diễn giả như ngày hôm nay. Nhưng mà dần dần đó thì tôi phát hiện ra tiềm năng của tôi. Tôi đánh thức được tiềm năng của tôi và tôi trau dồi nó, học hỏi nó mỗi ngày không ngừng nghỉ, để mà cuối cùng cái tiềm năng đó trở thành một thứ năng lực để cho phép tôi đứng đây hầu chuyện các bạn trẻ. Câu hỏi quan trọng đặt ra đó là làm thế nào bạn biết được tiềm năng của bạn, đúng không ạ? Bạn biết được những năng lực hiện hữu của bạn thì rất dễ. Bạn giỏi tiếng Anh, đấy là một năng lực ngôn ngữ. Bạn giỏi toán, đấy là một năng lực tư duy. Bạn giỏi yêu, đấy là một năng lực chinh phục. Những cái năng lực đó đôi khi nó hiện rất là dễ và rất là thường trực. Nhưng tiềm năng là cái ẩn sâu. Nó nằm sâu lắm, ở trong bộ não của ta, ở trong tim ta, ở trong toàn bộ cơ thể của chúng ta. Vậy thì làm thế nào để chúng ta khai thác, đánh thức và sử dụng được cái tiềm năng ấy? Theo tôi, có hai cái chìa khóa đơn giản để mở nó ra. Chìa khóa thứ nhất là bạn phải nghĩ sâu sắc. 2600 năm trước, có một cậu bé lớn lên ở một cái xứ rất là xa chúng ta. Khi mà cậu bé đó theo cha đi cày đó, nhìn thấy một con chim nó xà xuống để ăn một con giun. Cậu bé đó hỏi rằng tại sao con chim nó được phép ăn con giun. Khi nhìn thấy những con vật lớn nó bắt nạt những con vật nhỏ, cá lớn nuốt cá bé, cậu bé đó nhìn vào cái hiện trạng đó và hỏi: ai cho con cá lớn cái quyền đó, cái quyền được ăn, được nuốt chửng vào bụng mình những con cá bé? Tôi chợt nhớ đến tôi của cái thời tôi 7-8 tuổi đó. Nhà tôi có một bể cá, và khi tôi tự kỷ nhìn những con cá nó đuổi nhau đó, tôi thích lắm. Nhìn những con cá nó săn nhau ở trong bể đó, tôi thích lắm. Rồi một ngày, một con cá trong đó nó chết. Tôi có làm đám ma cho nó và tôi có chôn nó. Nhưng chưa bao giờ tôi đặt ra một câu hỏi sâu sắc như thế: ai cho con cá lớn cái quyền nuốt con cá bé? Và ai cho con cá bé cái quyền nuốt con cá bé hơn? Tôi không có được cái năng lực nhìn sâu sắc, nghĩ sâu sắc như trong câu chuyện của chú bé mà tôi kể. Và mọi người có biết chú bé đó là ai không ạ? Là ai ạ? Là người mà sau này trở thành Đức Phật. Khi trưởng thành đó, Đức Phật đi qua 4 cổng thành. Ở cổng thành phía Bắc, Ngài nhìn thấy một ông già. Chúng ta nhìn thấy một ông già là chuyện rất bình thường. Ở cổng thành phía Đông, Ngài nhìn thấy một người bệnh.
Bây giờ vào bệnh viện chúng ta nhìn thấy một người bệnh là rất bình thường. Ở cổng thành phía nam đó, Ngài nhìn thấy một xác chết, một người chết. Bây giờ chúng ta nhìn thấy những đám ma với những người nằm trong quan tài cũng rất là bình thường. Nhưng Ngài lại không nhìn bình thường như chúng ta. Ngài nhìn thấy phía sau một người già, phía sau một người bệnh, phía sau một xác chết là ba quy luật của cuộc đời: lão, bệnh, tử. Và đấy là những nỗi khổ lớn trong đời người. Từ một cái nhìn sâu như thế, từ một cách nghĩ sâu như thế, những tiềm năng trong người đó được gọi ra. Và người đó nung nấu một cái khát vọng là làm thế nào để có thể giúp những đồng loại của mình đi qua cái nỗi khổ về lão, về bệnh, về tử. Và trước đó là sinh nữa, sinh, lão, bệnh, tử. 4 nỗi khổ lớn của một đời người. Chính từ một cái nhìn sâu như thế, trọn vẹn như thế, nhiều chiều như thế, thì những tiềm năng đã được gọi ra. Và vì vậy, đây là bài học mà các bạn ngày hôm nay có thể tham khảo. Các bạn đã nhìn thật sâu vào một sự kiện hay chưa? Các bạn đã nhìn thật sâu vào một vấn đề hay chưa? Các bạn đã nhìn thật sâu vào một ánh mắt, một bước chân mình hay chưa? Thời đại của các bạn là một thời đại sống nhanh. Đến ăn mà bây giờ còn có take away. Cái thứ mang đi vừa ăn, vừa đi vừa uống. Đến đọc mà còn có một thứ bây giờ người ta định vị là đọc lướt. Cái gì cũng lướt, cái gì cũng nhanh. Thông tin thì bùng nổ. Các bạn chạm vào các nguồn tin dễ quá. Ngày xưa chúng tôi muốn một quyển sách, chúng tôi phải đi săn một quyển sách, đi săn một thông tin. Và đến khi chạm được vào quyển sách rồi, chúng tôi đi chạm vào một kho báu, vỡ hòa ra vì hạnh phúc. Nhưng bây giờ muốn có một quyển sách, lên đi đọc, cộng mã giảm giá, 30 phút sau đưa về nhà. Cái hành trình bạn kiếm thông tin đó, nó càng lâu thì cái hành trình, cái trải nghiệm của bạn khi bạn chạm vào thông tin đó, nó càng sâu. Còn cái gì bạn kiếm nó dễ quá, nó nhanh quá, thì bạn rất dễ lướt. Bạn lướt từ trang web này qua trang web khác. Bạn lướt từ tin này sang tin khác mà thậm chí còn chẳng biết đó là fake news. Bạn lướt từ Facebook này qua Facebook khác. Trong đó có những Facebook ảo lập lên để mà ném đá sau lưng nhau. Cho nên là trong một thời đại nhanh, gấp, ảo ạt, nóng bỏng như thế này, các bạn càng cần phải rèn một kỹ năng dừng lại, nhìn sâu, nhìn thật sâu. Chỉ khi nào bạn làm được điều đó thì bạn mới có thể đánh thức được những tiềm năng bị chôn giấu ở trong mình. Và cái chìa khóa thứ hai, bạn nhìn sâu là tốt lắm rồi, nhưng không đủ. Người ta không thể đánh thức được tiềm năng chỉ nhờ nhìn, mà người ta còn phải vào cái đời sống này. Bạn phải hành động đi, bạn phải va chạm đi, bạn phải thực hiện nhiều phép thử trong cuộc đời đi. Cái người đàn ông của 2.600 năm trước đó, sau khi nhìn sâu đã quyết thực hiện một phép thử đầu tiên. Và nhờ cái phép thử đầu tiên đó thì đánh giá đúng được tiềm năng của mình, năng lực của mình. Phép thử đó là gì thưa các bạn? Bỏ luôn cái tinh thành, nơi mà mình đang là hoàng tử, để mà đi tìm một con đường giải thoát. Hoàng tử Tất Đạt Đa lúc đó bỏ cha, bỏ mẹ, bỏ vợ, bỏ con để đi theo một trường tu khổ hạnh, tức là ép xác. Vì thời đó có một trường phái triết học cho rằng là xác này là nguồn gốc của tội lỗi, của đau khổ. Cho nên bạn muốn giải thoát thì bạn hãy cho cái xác này nó gầy gò và thậm chí nó gần kiệt quệ.
thì chàng hoàng tử đó cũng tu được theo cách đó. Nhưng mà sau 6 năm thì người suýt chết, suýt mất mạng. Thì lúc này người mới chợt nhận ra một điều rằng ở trong hoàng cung nhung lụa bạn không giải thoát được. Bạn tu khổ hạnh ép sát mình cũng không giải thoát được. Cho nên mình không nghe theo ông nào, mình không nghe theo trường phái nào, mình tiếp tục phải đánh thức cái tiềm năng ngủ ngầm ở trong mình để đi tìm một con đường giải thoát của riêng mình. Và nhờ cái khoảnh khắc tiềm năng được đánh thức, người đàn ông ấy 29 tuổi ngồi 49 ngày dưới một gốc cây, và sau 49 ngày trở thành Đức Phật Thích Ca Mâu Ni như những gì chúng ta đã thấy. Từ chỗ Ngài đã thất bại với trường tu khổ hạnh, đến chỗ Ngài đã thành công một cách vĩ đại dưới một gốc cây Bồ Đề. Bạn thấy điều gì? Và bài học nào có thể rút ra cho bạn từ đó? Chúng ta thấy rằng trong quá trình thực hiện các phép thử, chúng ta có thể sai. Đến hoàng tử Tất Đạt Đa, người sau này thành Đức Phật, mà còn có lúc tu sai đường, thì chuyện các bạn dám thử và các bạn sai là chuyện bình thường. Tôi khuyên các bạn trẻ đừng sợ sai. Nếu bạn sợ sai, bạn sẽ không dám thử. Tất nhiên, có một cái mở ngoặc là luôn luôn phải đúng pháp luật. Sai là sai cái kinh nghiệm, kỹ năng nào đó, chứ không phải là sai pháp luật. Làm cái gì cũng phải lấy pháp luật làm căn cứ. Sai ở đây có thể là làm cho bạn đi lâu hơn, làm cho bạn đi mất thời gian hơn, làm cho bạn vụn vỡ, tan nát, thậm chí là đau khổ. Đi tin tôi đi, tất cả những cái sai đó đều có ý nghĩa. Chỉ có một lưu ý nhỏ: cái sai sau ấy, nó đừng giống như cái sai trước. Nếu như 1 năm trước bạn yêu một anh đẹp trai, rồi 3 tháng sau bị anh đẹp trai đó cho vào cạm bẫy lừa mình. 1 năm sau bạn vẫn yêu một anh đẹp trai, lại vẫn bị cho vào cạm bẫy lừa. 1 năm sau nữa lại yêu một anh đẹp trai, đến anh này là anh thứ 3 rồi mà bạn vẫn bị lừa. Thì có nghĩa là bạn sai 3 cái sai giống y như nhau. Và như thế thì bạn phí thời gian, bạn phí tuổi trẻ, bạn phí phép thử, và bạn chả gọi được cái tiềm năng nào trong bạn cả. Cho nên hãy thử những phép thử khác nhau, và hãy sai theo những cách khác nhau. Với mỗi một lần sai là một lần vỡ, với mỗi một lần vỡ là một lần hiểu mình hơn. Và hiểu mình hơn thì sẽ gọi ra được nhiều năng lực tiềm ẩn ở trong mình hơn. Chốt lại, chỉ có 2 cái chìa khóa đó thôi: nghĩ sâu sắc và dám thử sai. Mở ngoặc, cái sai sau không được lặp lại cái sai trước. Mở ngoặc nữa là phép thử nào cũng nên dựa trên căn cứ của luật pháp. Nếu các bạn làm được như vậy, tôi tin rằng trong số những người ngồi đây, chỉ 3 năm nữa thôi, 5 năm nữa thôi, các bạn sẽ thấy một chân trời mới. Và điều cuối cùng, khi mà chúng ta nói đến tiềm năng thì chúng ta thường nghĩ đến cái bên ngoài. Tôi muốn chinh phục một ai đó là tôi đang hướng ra bên ngoài, và tôi gọi cái tiềm năng ở trong tôi để thực hiện cái nhiệm vụ chinh phục đó của tôi. Khi tôi muốn trở thành một chủ doanh nghiệp là tôi cũng đang xây dựng một mục tiêu bên ngoài, và tôi huy động mọi năng lực cũng như tiềm lực để phục vụ cho cái mục tiêu bên ngoài. Nhưng mà trước khi chia tay các bạn, tôi muốn nhắn các bạn chú ý đến một thứ khác, một thứ không nằm ở bên ngoài mà nằm ở bên trong các bạn. Ngay từ bây giờ, trong quá trình thực hiện một mục tiêu, các bạn hãy thực hành quay vào bên trong. Vừa quay ra bên ngoài để thực hiện mục tiêu, vừa quay vào bên trong để kiểm nghiệm xem trong mỗi một cái bước đường
mỗi cái bước chân thực hiện mục tiêu đó, bên trong bạn có mất mát gì không? Nếu để làm được một mục tiêu mà mất đi một tình bạn, nếu để làm được một mục tiêu mà mất đi một phẩm chất nhân tính vốn có nào đó ở trong mình, thì cái mục tiêu đó nó có đáng không? Cho nên đó, trong quá trình thực hiện mục tiêu, huy động đánh thức mọi tiềm năng để cố đạt được mục tiêu bằng mọi giá, tôi khuyên bạn hãy luôn luôn không ngừng quay vào bên trong, luôn luôn không ngừng kiểm tra từng nhịp đập của trái tim, luôn luôn không ngừng kiểm tra từng hơi thở, từng bước chân của mình. Ngày xưa khi tôi đi là tôi đi như thế này, và tôi đi để đến cái đích kia. Nhưng bây giờ thì tôi đi rất chậm, tôi sẽ đi chậm lại, bởi vì tôi biết rằng đó, nếu tôi đi nhanh quá, làm mọi cách để đến đích, đến cái đích rồi có thể tôi sẽ kiệt quệ về thể xác, kiệt quệ về phẩm chất, kiệt quệ về tâm hồn. Như thế cái đích còn ý nghĩa gì không? Còn nếu tôi đi chậm, tôi vừa hướng đến cái đích, nhưng tôi vừa biết thưởng thức từng bước chân mình, thì tôi hiểu rằng hạnh phúc không chỉ là đến đích như những gì mà các bạn trao đổi từ lúc đấy, mà hạnh phúc còn nằm ở mỗi bước chân đi. Cho nên Thiền sư Thích Nhất Hạnh nói một câu rất hay: hãy đi làm sao để mỗi bước chân của bạn như một nụ hôn đang đặt lên trái đất. Xin chúc các bạn có những bước đi như vậy, với những năng lực được đánh thức và năng lực quay vào trong của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.